Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Trước khi tới video hôm nay thì cho mình hỏi, bạn đã đến đất nước Singapore lần nào chưa? Điều gì ở Singapore làm bạn thích nhất? Là một quốc gia có nhiều nền văn hóa, sắc tộc và tôn giáo khác nhau. Quốc gia này cũng tồn tại nhiều điều kỳ lạ mà du khách phải bật ngửa khi biết đến, như những món ăn khổng lồ kinh dị, văn hóa giữ chỗ không giống ai, đặc biệt là hàng ngàn điều luật cấm kỵ. Nó nhiều đến mức họ in hẳn lên áo để nhớ các bạn à. Đến với Singapore, bạn sẽ phải rất cẩn thận vì đôi khi những việc bình thường ở Việt Nam nhưng sẽ khiến bạn ngồi tù 3 đến 6 tháng. Thậm chí đang du lịch, bạn có thể bị biến thành công nhân dọn vệ sinh vì những việc mình làm mà không biết. Để khám phá những điều thú vị còn tồn tại Singapore, hãy cùng Thế giới hôm nay tìm hiểu thế giới sốc này, 15 điều bá đạo chỉ có ở Singapore nhé. 15. Máy bán hàng tự động đắt nhất và lớn nhất thế giới. Nói về máy bán hàng tự động, Mỹ đang nắm giữ kỷ lục đất nước có nhiều máy bán hàng tự động nhất. Tuy nhiên, chắc hẳn Mỹ sẽ không có một loại máy nào như tại Singapore. Thay vì bán các mặt hàng như thông thường, máy bán hàng tự động tại Singapore lại bán một thứ mà không phải ai cũng có thể mua được. Chính là siêu xe. Chiếc máy bán xe hơi tự động này là tòa nhà 15 tầng, tọa lạc tại số 20, đường Jalan Kilang, Singapore, với hơn 60 mẫu xe cao cấp được bày bán. Nó bán những mẫu xe đời mới nhất từ Bentley, Ferrari, Lamborghini, Porsche hay nhiều thương hiệu khác. Khách hàng có thể lựa chọn sản phẩm của mình qua màn hình hiển thị. Ngoài ra, họ còn có thể chỉnh sửa một vài chi tiết nội, ngoại thất theo sở thích cá nhân. Chưa hết, thủ tục bàn giao xe diễn ra nhanh chóng, chỉ trong vòng tầm 2 đến 3 phút sau khi hoàn thành giao dịch. Với mô hình và quy mô này, đây đích thị là máy bán hàng tự động đắt nhất và lớn nhất thế giới. 14. Bánh mì kem. Thời gian gần đây, giới trẻ Sa Thành đang rầm rộ món mới, kem kẹp, đến từ quốc đảo Sư Tử. Nó chỉ bao gồm các loại nguyên liệu chính là sandwich mềm và kem tươi. Đây là một món ăn đường phố nổi tiếng của Singapore. Kem được cắt thành những khối hình chữ nhật vuông vức. Phần bánh kẹp giữa các loại kem có thể lựa chọn bánh xốp và sandwich. Phần kem lạnh kết hợp cùng với bánh ăn kèm tạo nên cảm giác rất mới lạ. Khi thưởng thức thì bạn sẽ không cảm thấy ngán mà thay vào đó chính là cảm giác ngọt thanh, độ béo vừa phải. Dù sự kết hợp từ những nguyên liệu có vẻ không liên quan đến nhau, thế nhưng món ăn này vẫn luôn thu hút sự quan tâm của các tín đồ ăn uống. 13. Học đại học trong tù. Với nhiều người, đi tù là điều tồi tệ nhất có thể xảy ra, bởi lẽ cuộc sống của họ dường như phải dậm chân tại chỗ khi bước qua cánh cửa đó. Thế nhưng dù đang trong thời gian thụ án, các tù nhân tại Singapore vẫn được theo học chương trình đại học. Dịch vụ hỗ trợ tù nhân Singapore đã kết hợp với trường Đại học Khoa học Xã hội Singapore, xây dựng một chương trình học cho các tù nhân nơi đây. Hiệu trưởng của ngôi trường đặc biệt này cho biết, chương trình nhằm để tạo cơ hội tiếp tục học lên các bậc cao hơn cho phạm nhân và hỗ trợ họ tìm kiếm việc làm sau khi mãn hạn tù. Nếu chăm chỉ, số bằng của các phạm nhân đôi khi còn nhiều hơn các sinh viên bình thường. 12. Giữ chỗ. Để có một vị trí lý tưởng không bị ai tranh giành, rất nhiều biện pháp giữ chỗ độc đáo đã được phát minh ra. Tại Việt Nam, dân chúng thường sử dụng tất cả những gì họ có, từ nón bảo hiểm, túi xách, giày dép, thậm chí là cục gạch. Không biết nếu có hai đôi dép giống nhau thì họ có ghi lên tên luôn không nhỉ? Bạn thường giữ chỗ bằng vật gì? Chia sẻ cho mọi người biết nhé! Tại Singapore, họ được xếp hàng là một nơi có nền văn hóa xếp hàng khá tốt. Thậm chí khi thấy một đoàn người đang xếp hàng mua sắm, nếu không bận, họ cũng xếp hàng theo cho vui. Tại các quán ăn, trong khi nhiều người đang chờ lựa đặt món, nếu bạn muốn tìm chỗ, thì nên né những nơi có những miếng ăn khăn giấy đang được đặt, bởi vì đó là dấu hiệu giữ chỗ đặc biệt của người Singapore đấy. Họ luôn dùng cách này trong các quán ăn đông đúc. Không biết nếu các miếng giấy bị bay đi thì sao nhỉ? 11. Hầu tòa vì xả rác. Đảo quốc Sư Tử Singapore được mệnh danh là thành phố sạch nhất thế giới theo đúng nghĩa. Hành động xả rác bị phạt rất nặng trên quốc đảo này. Họ nghiêm khắc đến từng hoạt động của bạn. Việc thả một cọng dây thun ra đường thôi cũng bị xem là xả rác. Một người bị bắt lần đầu có thể bị phạt đến 1.000 đô la Singapore. Tái phạm thì mức phạt sẽ tăng lên 2.000 đến 5.000 đô. Đặc biệt khi lỡ tay xả rác những thứ to lớn như lon nước, chai nhựa thì chắc chắn không chỉ có đóng phạt mà bạn còn phải ra hầu tòa đấy. 10. Xếp hàng mua iPhone. Mỗi năm khi Apple cho ra một sản phẩm mới, các fan nhà táo luôn sẵn sàng xếp hàng từ sớm để đặt mua. Apple Store tại Singapore là địa điểm được nhiều người lựa chọn để chờ mua nhất. Các tín đồ luôn xếp hàng chờ sẵn trước hãng một ngày. Họ ngồi lăn lê ở trước cửa hàng suốt nhiều tiếng. Nhiều người còn mang hẳn cả một vali đồ dùng, đồ ăn để không phải rời khỏi chỗ khi không cần thiết. Một điều khá thú vị, trong các đợt mở bán sản phẩm,
Phần lớn người tham gia xếp hàng tại Singapore đều là người Việt mình đấy. Như trong ngày đầu tiên mở bán iPhone 11, 80-90% người xếp hàng đều là người Việt Nam. Và dù là người nước khác, thế nhưng một cô gái người Việt lại chính là người đầu tiên mua được iPhone 11 trên đất Singapore đấy nhé. Nghe thật là vi diệu đúng không? 9. Cấm kẹo cao su. Để bảo vệ môi trường, Singapore đã đặt ra cả ngàn luật cấm, trong đó có cả cấm nhai kẹo cao su. Sau tốn hàng trăm tỷ đồng để dọn dẹp các bã cao su, năm 1992, đảo quốc này đã cấm hàng Việt nhập khẩu kẹo cao su vào đất nước. Mãi đến năm 2004, lệnh cấm mới được nới lỏng. Tuy nhiên người dân cũng dần từ bỏ thói quen nhai kẹo. Bởi lẽ hình phạt cho tội nhả bã kẹo hay vứt vỏ kẹo sai nơi quy định rất cao. Bạn sẽ chỉ có thể mua kẹo nha khoa hoặc kẹo cao su hỗ trợ cao thuốc lá trong các hiệu thuốc ở Singapore. Có lẽ các nhà sản xuất kẹo cao su sẽ cực kỳ ghét đất nước này. Vì dù có được nhập khẩu, nhưng người dân còn chả buồn mua thì buôn bán với tầm này nữa. 8. Siêu nhân. Một chàng thanh niên Singapore đã bắt đầu nổi danh khi chứng minh thư của anh được lan truyền rộng rãi trên mạng Internet. Batman being Superman, một cái tên vô cùng đặc biệt, được ghép lại từ tên của hai nhân vật nổi tiếng Batman và Superman. Tuy nhiên, thay vì nổi tiếng với những màn cứu người, giúp dân như trong các bộ phim điện ảnh, thì anh chàng này lại nổi danh với loạt thành tích bất hảo của mình. Thậm chí anh còn bị bắt giam vì tội trộm cắp tài sản. Thế này thì chả bẻ mày với các siêu nhân quá sao? 7. Nhà tù nữ. Trên thế giới, các nhà giam luôn có các phân khu riêng cho nam và nữ. Thế nhưng tại Singapore, lại có một nhà tù chỉ dành riêng cho các phạm nhân nữ. Nhà tù Changi vừa là nhà tù, vừa là trung tâm cai nghiện cho phụ nữ duy nhất ở Singapore hiện nay. Nhà tù có quy định kỷ luật rất khắt khe với các phạm nhân. Tất cả các hoạt động của trại giam, từ hướng nghiệp, tư vấn đến tổ chức tham nhân, đều do gần 90 nữ cán bộ ở đây điều hành. Bộ đàm, dùi cui và bình xịt hơi cay là thiết bị tiêu chuẩn của các giám thị ở đây đều có. Ngoài ra, việc có riêng một nhà tù cho nữ giúp ngăn chặn những trường hợp lách luật của các nữ tù nhân. Nếu Việt Nam cũng có một nhà tù đặc biệt như vậy, có lẽ nhiều nữ tù như Nguyễn Thị Huệ cũng không thể lách khỏi án tử hình bằng việc có thai nhờ tinh trùng sinh được từ phạm nhân nam khác. 6. Cây nhân tạo khổng lồ. Garden by the Bay ở Singapore là một vườn cây nhân tạo khổng lồ. Đây là khu vườn nhân tạo rộng hơn 100 hecta, có hơn 250.000 loài thực vật quý hiếm, cùng 12 siêu cây khổng lồ lấy năng lượng mặt trời vào ban ngày và tự tỏa sáng vào ban đêm. Mỗi siêu cây được thiết kế để hoạt động như một cái cây thật sự. Chúng đều mang nét đặc trưng của những loài hoa nhiệt đới và có các loài dương xị khác nhau leo qua khung thép của cây. Bên cạnh đó, những cái cây còn hấp thụ và dự trữ nước mưa để giúp cho các loại cây dây leo phát triển xanh tốt. Phần tán cây lớn đóng vai trò như máy điều tiết nhiệt độ, hấp thụ và phân tán nhiệt, cũng như cung cấp nơi trú ẩn cho các du khách bộ hành khỏi thời tiết nắng nóng của khí hậu Singapore. Có một cây cầu bát ngang giúp du khách tham quan có thể nhìn toàn bộ vườn cây từ trên cao. Nhờ sự đa dạng của các loài cây mà thường khách có thể cảm nhận được một bầu không khí vô cùng thoáng đãng và trong lành. 5. Món ăn đáng sợ nhất Singapore. Súp chân cá sấu là một trong những món ăn kỳ lạ, chỉ cần nghe tên thôi là nhiều người đã cảm thấy hoảng sợ. Không phải ai cũng có đủ can đảm để thưởng thức món ăn này. Y như tên gọi, nguyên liệu chính của món ăn này chính là những chiếc chân cá sấu. Khi đặt hàng món ăn này, thực khách sẽ có được toàn bộ chân cá sấu với móng vuốt, da trong bát súp của mình. Ngoài món súp chân cá sấu này, Singapore còn có món chân cá sấu chiên giòn cũng thách thức thực khách không kém. Nó thực sự là phần ăn siêu to khổng lồ và trông rất kinh dị. 4. Luật cấm nhiều nhất. Có thể nói, đặc sản của quốc đảo này là các điều luật cấm cùng với các mức hình phạt. Không chỉ có những điều luật để bảo vệ môi trường, mà Singapore còn có nhiều quy định ở những phương diện khác. Có những điều mà bạn chắc cũng chẳng tưởng tượng được nó sẽ tồn tại. Bình thường nếu bạn khỏa thân nơi công cộng, tất nhiên bạn sẽ phải nhận hình phạt từ chính quyền. Tuy nhiên tại Singapore, khỏa thân trong nhà riêng của mình cũng bị cấm nốt. Mặt khác, nếu du lịch đến Singapore và bắt được một wifi chùa, bạn không thể tự nhiên sử dụng nó như tại Việt Nam. Việc đăng nhập vào một wifi mà không có sự cho phép, dù có mật khẩu hay không, thì nó cũng bị xem là xâm nhập trái phép và phải chịu hình phạt rất nặng. Ngoài ra còn nhiều điều khác như cấm bán đồ có cồn sau 10 giờ tối, cấm hôn nhau nơi công cộng, cấm chơi bồ câu Anh, vân vân. Họ cấm nhiều đến mức các khách du lịch sẽ cần lấy một chiếc áo bạn cấm thế này. Đây cũng là một phong trào văn hóa mà chẳng nơi đâu có được như ở Singapore. 3. Phạt lao động công ích. Khi vi phạm bất kỳ điều luật nào của đảo quốc sư tử,
Bên cạnh việc phải đóng phạt những mức tiền cao ngất ngưỡng, người vi phạm sẽ còn phải chịu những hình phạt lao động công ích. Trong khoảng vài giờ, người bị phạt trong quần áo sáng màu đặc trưng như dạ quang để thi hành. Họ còn phải thực hiện công việc liên quan đến việc vệ sinh làm sạch các vị trí nhất định mà không được trả thù lao. Đôi khi phương tiện truyền thông địa phương còn được mời đến để ghi lại sự kiện thế này. Có lẽ vì những sự xấu hổ từ hình phạt mà người dân Singapore luôn chú ý đến các quy định, tránh gặp những phải tình trạng như thế này. 2. Lương quan chức. Tại Việt Nam, mức lương của các cán bộ công chức được tính theo hệ số nhân. Được biết, với hệ số 13.0, mức lương của Chủ tịch nước Việt Nam là khoảng 19.370.000 đồng, không vượt mức 20 triệu. Đây là mức lương cao nhất cho cán bộ công chức nhà nước. Nếu so sánh với Singapore, thì có lẽ quan chức Việt Nam sẽ có phúc chạnh lòng. Theo thống kê, mức lương cho các chức vụ từ thư ký thường trực trở lên sẽ khởi điểm từ 1,2 triệu đô Sing một năm, khoảng 20 tỷ đồng. Đặc biệt, nếu một người càng làm việc hiệu quả thì mức độ đãi ngộ của họ càng cao. Bạn có biết mức lương bộ trưởng và công chức ở Singapore thuộc vào loại cao nhất thế giới? Mức lương của Thủ tướng Singapore thậm chí còn cao gấp 2 lần Thủ tướng Nhật và Tổng thống Mỹ. Mức lương này được xem như một cách thu hút nhân tài rất hiệu quả của đảo quốc, đặc biệt là trong bối cảnh toàn cầu hóa, cạnh tranh chắc xám từ khu vực tư nhân và từ các nước khác ngày càng quyết liệt. 1. Học thêm. Theo bảng xếp hạng giáo dục quốc tế PISA, Singapore là đất nước có học sinh kết quả đạt cao nhất. Thành công trong học tập có vai trò quan trọng trong cuộc sống hầu hết học sinh Singapore. Trường học không chỉ là nơi để phát triển, mà còn là nơi đảm bảo một tương lai tốt đẹp. Do đó, ngay từ bậc tiểu học, trẻ em ở Singapore đều phải gặp nhiều căng thẳng vì áp lực cạnh tranh với bạn bè. Đất nước này có rất nhiều lớp học ngoài giờ để phục vụ học tập của học sinh. Mỗi tuần, các học sinh nơi đây phải dành hơn 10 tiếng để tham gia các lớp học thêm. Hơn 60% học sinh trung học và 80% học sinh tiểu học tại Singapore được cha mẹ đầu tư vào các lớp này. Ngay cả mầm non cũng có lớp ngoài giờ. Ngày càng có nhiều phụ huynh tin rằng trước khi đến trường, các em tuổi mẫu giáo đã phải biết đọc và viết, có kiến thức làm toán cơ bản mới theo kịp bạn bè. Chả trách nước này là có nhiều học sinh giỏi đến thế. Bạn thấy điều gì ở Singapore gây sốc với bạn nhất? Chia sẻ xuống phần bình luận bên dưới nhé. Đừng quên like và subscribe kênh để khám phá về nhiều điều kỳ lạ ở các vùng đất khác. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn.